Chào cô bác anh chị và các bạn. Mỗi khi mà nhà có tiệc thì Bình Khuyên vẫn hay nấu món này nhất, bởi vì đây là món hải sản ai cũng thích, nấu nhanh, dễ ăn, và món này phải gọi là sang nữa đó. Tôm xào hành gừng này nó cũng ngon như là tôm hùm xào hành gừng vậy đó. Nếu cô bác anh chị không có tôm hùm thì mình làm giống Bình Khuyên, đó là tôm lớn. Đó là tôm có size 8/12. Và mua tôm tươi lại càng ngon. Tuy nhiên ở đây không có tôm tươi, thành thử là mình mua cái tôm đông đá. Rồi cái mình chờ cho tan đá hơi hơi ra, rồi sau đó đi rửa. Nguyên liệu đơn giản chỉ có tỏi, ớt, gừng với lại hành lá. Hành lá nếu mà thấy lớn quá cũng có thể chẻ đôi và cắt khúc. Cái lượng hành này tùy theo anh chị em và các bạn thích nhiều thì cho nhiều, mình khuyên cho 6-7 cọng. Ớt thì mình cũng cắt ra rồi bỏ hột, cắt lát mỏng mỏng ra. Gừng mình cũng cắt lát luôn. Khoảng 30g. Tỏi có nơi thì mình khuyên thấy người ta để nguyên tép, hoặc là cũng có nơi mình thấy người ta cắt lát. Do đó tùy theo anh chị em và các bạn thích làm sao cũng được nè. Mình lấy 30g mình cắt mỏng mỏng vậy. Còn lại 10g thì mình sẽ bằm nhuyễn. Gia vị nêm có nước tương, dầu hào, bột nêm gà, rượu nấu ăn và đường. Dầu mè, nếu ăn được thì cô bác anh chị và các bạn cho. Dầu ăn để chiên, bột bắp hoặc là bột năng hoặc là tinh bột khoai tây, với lại một cái trứng gà. Tôm sau khi mình chờ cho nó hơi tan đá ra rồi, bây giờ mình sẽ đi rửa. Nên rửa tôm với lại nước lạnh chung với lại muối. Do là tôm này mình khuyên mua người ta đã chẻ cái lưng tôm rồi nè, mình thử mình khỏi cần lấy cái chỉ lưng. Nếu nhà con nít thì có thể mình lột vỏ tôm ra luôn cũng được. Tuy nhiên khi lột thì anh chị và các bạn sẽ chừa nó lại như nè cho nó đẹp. Mình chừa 2 đốt như vậy. Món này cũng có thể làm với cua được luôn. Đây là tôm đông đá, mình thử ra nó ra nước nhiều lắm. Sau khi rửa sạch, anh chị và các bạn sẽ lấy khăn giấy hoặc là khăn làm bếp, mình thấm cho khô. Việc làm này thì nó sẽ giúp cho lúc xíu sau mình cho bột vô nó không có bị chảy. "850g tôm sau khi mình làm sạch sẽ, làm khô ráo. Còn lại là 600g mình cho vào đây làm 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà chicken powder, 1 muỗng cà phê rượu nấu ăn. Mình cho rượu để giúp cho tôm không bị tanh và lên màu đỏ. Sau đó mình trộn đều lại chung với lại chút tiêu, rồi ướp ở đây trong vòng 5-10 phút. Mình lấy một gói mì 450g. Đây là mì khô, ngâm trong nước nóng khoảng 60 cho đến 70 độ C. Tùy theo từng loại mì thì mình sẽ có thời gian ngâm khác nhau. Cô bác anh chị ngâm cho đến khi nào mình lấy tay mình sờ vô thấy nó mềm đó. Chiên với thật nhiều dầu để cho tôm không bị hút dầu. Cho 3 muỗng canh bột khô. Rồi mình trộn đều lên. Sau khi tôm áo đều một lớp bột rồi thì mình đi chiên luôn. Chờ khi dầu nóng già mình sẽ chiên ở lửa lớn. Để chiên tôm không bị văng dầu, mình sẽ cho 1 muỗng cà phê tinh bột bắp vô. Rồi quậy lên. Rồi lần lượt mình cho tôm. Anh chị và các bạn nhớ để lửa lớn nha. Và mình chiên từ từ thôi, đừng có thả đổ nhiều vô là nó sẽ bị ra nước. Mình chiên từng đợt, mỗi đợt vài con. Đó, nó không có bị văng dầu.
Chuẩn bị một cái rây để mình cho ra rây luôn. Và tôm này nó cũng nhanh chín lắm, chỉ cần thấy nó cong quéo lại là chín rồi. Thì mình vớt ra. Rồi tiếp tục chiên nữa cho hết. Nếu mình thấy nó hơi văng thì bỏ một chút xíu bột khô. Đây là cách mà cách nay 2 năm mình Quyên cũng đã có chia sẻ rồi. Bí quyết chiên không nổ văng dầu. Cô bác anh chị nào đã áp dụng cách này và thành công nhớ để lại bình luận bên dưới cho Vành Khuyên vui nha. Cũng như là nếu thích video của Vành Khuyên thì đừng quên để lại bình luận cũng như là like, chia sẻ cho nhiều người cùng xem, đăng ký kênh để nhận thông báo và xem video. Cái này mà có tôm sắc nó lại càng đẹp hơn nữa. Mình chiên tỏi luôn cho nó thơm. Sau khi tỏi nâu mình vớt ra. Rồi mình lấy nước nóng từ vòi khoảng 60 độ C, rửa cho nó sạch lại. 2-3 lần nước cho đến khi mình nhìn thấy nước trong. Đổ ra rổ cho ráo nước xong cho lại vô thau. Mì nó dài thì mình sẽ lấy kéo cắt cho ngắn ra. Gia vị nêm mì sẽ có 1 muỗng canh dầu tỏi phi. Nếu không có sẵn thì cô bác anh chị và các bạn phi tỏi trong dầu, sau đó lấy 1 muỗng canh, 2/3 muỗng canh nước tương, tức là 2 muỗng cà phê, 1 muỗng cà phê dầu hào, tức là 1/3 muỗng canh, 1/2 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, chút xíu bột ớt, khoảng 1/2 muỗng cà phê. Sau đó mình trộn đều lại. Mình sẽ trộn vô mì trước khi xào. Lấy tay mình xóc đều lên. Gia vị nó sẽ thấm vô từng sợi mì. Xào mì với lại 1 muỗng canh dầu ăn, tỏi bằm. Và mình đảo cho tỏi thơm, không có cần nâu. Bởi vì nâu là chút nó dễ bị cháy đó. Mình sẽ xóc đều. Thì theo anh chị và các bạn thích cái mì khô hay là ướt thì mình sẽ xào nhanh hay là mau. Khi mà đi ăn ở tiệm ăn, cô bác anh chị sẽ thấy cái sợi mì nó bóng lắm, bởi vì người ta cho rất nhiều dầu. Ở nhà mình thì xào nó không có bóng nhiều. Mình xào ở lửa lớn để cho sợi mì nó rám, nhưng mà vẫn giữ được cái độ dai mềm vừa phải. Rồi như vậy là được rồi. Lúc này mình cho hành. Sợi mì dai mềm vừa phải. Mình trải một lớp bên dưới. Món này ăn ở dạng buffet, thành thử ra mình cứ cho ra dĩa lớn. Sau đó khi nào ăn thì mỗi người một phần. Hoặc là ở gia đình thì mình cho vào từng dĩa nhỏ cũng được luôn. Sốt xào sẽ có 1/4 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê dầu hào, 2 muỗng cà phê nước tương, 1/2 muỗng cà phê đường, 1/2 muỗng cà phê bột ớt, 1/2 muỗng cà phê rượu nấu ăn, nửa chén nước. Sau đó anh chị và các bạn quậy tan. Bột để làm sệt nước, mình có 1 muỗng cà phê tinh bột bắp hoặc là tinh bột năng, tinh bột khoai tây. Pha với lại 2 muỗng canh nước. Và 1 cái đồng trắng trứng gà. Tiếp theo mình sẽ xào tôm. Chị và các bạn thích bơ cũng có thể cho bơ. Mình cho 1 muỗng canh dầu ăn. Sau đó mình xào cái hành ở lửa thiệt lớn luôn để cho hành xanh và thơm. Khi nhìn thấy cái cọng hành trắng nó nâu rám rồi thì lúc này mình vớt ra, cho ra dĩa, rồi cho 1 muỗng canh dầu để xào gừng với ớt luôn.
Rồi sau khi gừng mình thấy nó rám rám nên lúc này mình cho chén sốt. Sau khi nấu sôi, bếp mình hạ lửa nhỏ xuống, quậy cái chén bột cho thiệt đều. Rồi vừa cho vừa quậy. Thì mình cho tôm vô. Sau đó trộn đều và nhớ để lửa lớn luôn. Tắt lửa và cho cái hành. Rồi trộn đều nữa là mình đã xong. Một món ăn thường có trong các đám tiệc của nhà mình. Khi nhà có tiệc, cô bác anh chị và các bạn đừng quên món này, ai cũng thích hết. Trang trí thêm ngò bên trên nữa là mình đã có một món ngon cho bữa tiệc, thay cho món tôm hùm xào hành gừng. Mình khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn cùng gia đình mình có một món ngon cho bữa tiệc và xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới.